Thưa quý ông và quý bà, xin mà nhìn những thân gỗ này và cả những thân gỗ này. Qua đánh giá hiện trường gây án, rất nhiều cây đổ bất thường, hung khí sắc, không dấu giày, chỉ có nước dâng lên cao. Qua quá trình thu thập chứng cứ, chúng tôi cho rằng nghi phạm là một kỹ sư xây dựng, có tay nghề rất cao và sống dưới nước. Theo lời khai của một nhân chứng rất nặng ký theo nghĩa đen, và cũng chính là nạn nhân của vụ án, một con gấu. Khi con gấu đang ngồi tạm trú trên ngọn cây, rất bình yên, rất vô can, thì bên dưới hung thủ đã thực hiện hành vi gây án. Nó gặm như một máy bào chạy bằng ý chí, rồi cây đổ và nhân chứng rơi theo. Và chúng tôi đã dễ dàng bắt được nghi phạm vì nó không hề bỏ trốn, mà nó còn bình thản quay lại rồi xây nhà ngay tại hiện trường gây án. Nhưng liệu nó có thật sự là hung thủ? Động cơ là gì? Và vì sao nó làm như vậy? Xin trân trọng kính mời quý ông và quý bà hãy cùng chúng tôi giải mã hồ sơ mật số 1 Hải Ly, kẻ phá rừng xuyên quốc gia hay kỹ sư xây dựng không phép. Hải Ly nhận diện sinh học. Theo hộ khẩu sinh học, hung thủ có 2 gia tộc nổi tiếng: Hải Ly Bắc Mỹ, Hải Ly Á Âu. Nhìn thì giống nhau đến mức nhiều người nghĩ là một, nhưng khoa học bảo không, hai anh khác nhà, khác đến mức khác cả bộ nhiễm sắc thể. Nghĩa là cùng nghề, khác giấy tờ, nhưng chung sở thích đốn cây và đắp đập. Và để làm được 2 món đó, Hải Ly sở hữu một bộ đồ nghề mà nếu thợ mộc nhìn thấy, chắc chắn cũng xin nghỉ phép vì tự ái nghề nghiệp. Trước tiên, nhận diện nhanh cái đuôi. Đuôi Hải Ly dẹt như tấm ván, là bánh lái khi bơi, là chân trống khi ngồi gặm, là còi báo động bốp một phát cả không biết là có biến, và là pin dự phòng nơi tích trữ mỡ dự trữ. Nhưng cái đáng sợ nhất là răng. Răng cửa, vũ khí hạng nặng. Chứng cứ số 1, răng cửa mọc liên tục. Không phải rụng rồi mọc lại như răng sữa của chúng ta. Cơ chế là răng dài ra ở gốc suốt đời, còn đầu răng mòn vì gặm. Mòn đến đâu, mọc bù đến đó. Và chưa hết, bà có thấy răng Hải Ly mọc cam không? Men răng của nhiều loài gặm nhấm, trong đó có Hải Ly, có vùng giàu sắt, giúp răng bền và chống mài mòn tốt hơn. Không phải dán miếng sắt lên răng theo nghĩa đen, mà là sắt nằm trong cấu trúc men răng. Và cuối cùng, răng còn tự mài sắc, mặt này cứng hơn mặt kia, mòn lệch một chút là tạo cạnh răng như mũi đục. Tới đây chúng ta có thể khẳng định, nếu Hải Ly muốn đốn một cái cây, câu hỏi không phải là nó có làm được không, mà là cái cây này còn cơ hội nào không. Động cơ gây án, chúng có thực sự thích ăn cây? Giờ tới câu hỏi lớn, nó phá cây vì nó có thù với cây à? Không, Hải Ly là động vật ăn thực vật. Nhưng nó không ăn gỗ cứng theo kiểu nhai, bàn ghế như chúng ta tưởng. Thứ nó thích nhất trong thân cây là lớp vỏ trong, cambium, mềm hơn, nhiều dinh dưỡng hơn, giống như ruột bánh ngon nhất nằm giữa. Nếu thân cây là cái bánh mì, thì Hải Ly không ăn cay nướng, nó ăn phần ngon thôi. Ngoài cambium, chúng ăn cành non, chồi, lá và cả thực vật thủy sinh tùy mùa. Giữ nguyên hiện trường. Nơi nào có Hải Ly, nơi có cây đổ hàng loạt, nhưng Hải Ly không xử hết. Vì mục tiêu của nó thường là lấy phần ngon để ăn, lấy vật liệu xây dựng, cành nhánh mang đi, thân to để lại như công trường còn thừa vật tư. Và đôi khi đốn để kéo cả tán cây xuống,
cho dễ lấy cành ở trên cao, kéo về nước, neo xuống đáy gần nhà, làm kho ăn mùa đông. Có ghi nhận là nó còn xẻ cây thành khúc vừa mang rồi cất xuống đáy hồ. Bạn gọi là bừa bộn hiện trường, nó gọi là quản lý vật tư theo giai đoạn. Kỹ sư xây dựng không phép. Và đây là lúc vụ phá rừng trồng thêm tội xây dựng trái phép. Đi tới đâu là làm dự án thủy lợi tới đó. Hải Ly xây đập để làm gì? Đập để dâng nước, tạo ao sâu đủ để cửa vào nhà nằm dưới nước, an toàn hơn trước kẻ thù. Nói kiểu điều tra, nó tự tạo hào nước quanh nhà. Xây nhà để làm gì? Nhà có ngập không? Nhà, lốc thường có lối vào dưới nước. Bên trong có phần khô ở cao hơn mực nước để ngủ, nuôi con. Đập giúp giữ nước ổn định, để lối vào luôn ngầm dưới nước. Ở vùng lạnh, giúp nước đủ sâu để không đóng băng tới đáy, giữ đường đi dưới băng. Và quan trọng, tạo khu dân cư ven sông an toàn cho cả gia đình. Nhà Hải Ly có cửa chính ở dưới nước. Ai tới thu tiền điện chắc là phải biết bơi. Nhưng tại sao nó phải phòng thủ kỹ như vậy? Vì con non dễ bị tấn công bởi gấu đen, chó sói, linh miêu, cú sừng lớn. Đôi khi gấu có thể đào vào tận nhà, và ở vài nơi sói là kẻ săn mồi quan trọng. Thế nên nước sâu và cửa vào dưới nước sẽ giảm khả năng khách không mời mà đến đi bộ vào tới tận phòng ngủ. Hộ khẩu của Hải Ly. Một nhà hay nhiều nhà? Một nhóm Hải Ly thường có một nhà chính, nhưng trong lãnh thổ có thể có nhiều chỗ ở phụ, lốc khác hoặc hang bờ. Cũng tùy địa hình, nếu sông, hồ đã sâu ổn định, chúng có thể không cần đập và sống trong hang. Nếu nước đông và hay biến động, chúng có động lực đắp đập để chỉnh môi trường theo ý mình. Nói đơn giản, Hải Ly không chỉ xây nhà, nó còn rửa luôn hệ thống thủy lợi của khu vực. Tai nạn nghề nghiệp, Hải Ly có bị cây đè chết không? Câu hỏi đen tối nhưng sự thật là có. Có ghi nhận là Hải Ly bị cây đổ đè, mắc kẹt, thậm chí tử vong. Một báo cáo Kai and Rochelle năm 1996 ghi nhận 7 ca tử vong do cây đổ. Đôi khi thủ phạm cũng tự biến mình thành nạn nhân. Nghề nào cũng có tai nạn lao động, kể cả nghề kỹ sư răng cửa. Nhưng rủi ro không ngăn được tham vọng lớn. Kỷ lục quốc tế, đập 800m và nhà khổng lồ. Bằng chứng quốc tế truy nã vì công trình khổng lồ sẽ được bắt đầu. Theo Guinness, đập Hải Ly dài nhất từng ghi nhận dài khoảng 850m, gần 1 cây số ở Good Buffalo National Park, Canada. Guinness cũng ghi lốc lớn nhất là 12,1 mét ngang, 4,8 mét cao. Đã làm chui nhưng lại thích nhà cao cửa rộng. Hải Ly có tích cực cho môi trường không? Và đây là cú plot twist. Nghi phạm này tuy đốt cây nhưng lại mang tác động tích cực cho hệ sinh thái. Trong sinh thái học, Hải Ly được gọi là kỹ sư hệ sinh thái, tạo ao vào vùng đất ngập nước, làm đa dạng nơi sống, tăng cơ hội cho nhiều loài khác. Nhiều dự án hồi phục môi trường còn xem Hải Ly như đồng minh để giữ nước, cải thiện sinh cảnh. Vậy Hải Ly là trùm phá rừng xuyên quốc gia hay là kỹ sư xây dựng vì cộng đồng? Kết án.
Hải Ly là nghi phạm mà được hệ sinh thái thường xin giảm án. Với cái cây đơn lẻ thì đúng là nạn nhân. Với hệ sinh thái, bằng việc tạo ao, vùng ngập, đập thay đổi thủy văn, tạo sinh cảnh cho nhiều loại. Virginia Tech nhấn mạnh việc này giúp nhiều loài hoang dã khác. Tài liệu còn có ví dụ ngỗng Canada làm tổ trên lốc. Nhưng khoa học thì không biết nịnh. Không phải cứ đắp ao, ngăn đập là ai cũng vui. Ở vài nơi, ao đập tạo thành nước tù, khiến mấy loài mê nước mát chảy rào rào như cá hồi suối không chịu nổi. Hải Ly tuy là kỹ sư, nhưng công trình nào cũng có người thích, người không. Nếu thiên nhiên có hội đồng cư dân, có loài sẽ comment cảm ơn chủ đầu tư, có loài sẽ comment đề nghị trả lại dòng chảy. Nó không phải cho vui, nó đang thiết kế lại thế giới theo nhu cầu sinh tồn. Thẩm phán kết luận tội danh xây dựng không phép và cho hưởng án treo 6 tháng, tình tiết giảm nhẹ vì công trình giúp cả xóm có hồ bơi. Nếu bạn thấy vụ án hôm nay thú vị, hãy like và subscribe để mình tiếp tục mở ra các hồ sơ mật khác của thiên nhiên, vì vẫn còn rất nhiều vụ khó tin hơn nữa. Còn nếu có một ngày bạn thấy con suối tự dưng thành cái hồ và vài cái cây gần bờ bị gặm nhẵn như vừa có thợ mộc ghé qua, yên tâm, đó không phải lâm tặc, đó là Hải Ly đang thi công không giấy phép. Hồ sơ vụ án xin được khép lại.